Hello anh em, Mi Game đã quay đầu là bờ rồi đây. Sắp tới tình hình xã hội có đôi chút căng thẳng, nên anh em hãy nâng cao ý thức, bảo vệ sức khỏe để còn có thể chơi game, sinh hoạt bình thường. Và đặc biệt là đón chờ video của tụi mình nữa nha. Chứ không tụi mình tuột view là tụi khóc đó nha. Đó giờ, ai cũng nghĩ chơi game là phải vui, là để giải trí đúng không ạ? Thực ra thì Mi Game cũng nghĩ thế, trừ phi cái việc chơi game có thể kiếm ra tiền như game thủ chuyên nghiệp. Bằng không thì chả có việc gì phải khó chịu khi chơi game cả. Tuy nhiên không phải ai cũng nghĩ như thế. Có nhiều người với khẩu vị độc đáo, tư duy bí ẩn, lại say mê với những trò chơi siêu khó, có thể nói là gây ức chế, chết cụ luôn mới có thể thỏa mãn được họ. Và xì hợp là người ta vẫn làm ra những game siêu ức chế để phục vụ cho những con người thích khổ xước sướng sau như vậy. Nhắc tới mấy game siêu khó, siêu gây ức chế, người ta lại nghĩ đến dòng game Dark Souls kinh điển. Thế nhưng bạn còn biết còn nhiều game gây ức chế khác mà chơi xong bạn chỉ muốn quăng mẹ cái thiết bị đi chỗ khác cho đỡ bực không? Đó là những tựa game gì thì theo dõi tiếp nha. Với một tinh thần tự hào sâu sắc, Mi Game cảm thấy hãnh diện khi nêu tên Flappy Bird trong video này. Dù thực sự là tôi cũng nóng máu vãi khi chơi cái game của nợ này. Tựa game này có thể được xem là game Việt Nam nổi tiếng nhất khi tất cả quá trình sản xuất của game đều do một tay Nguyễn Hà Đông thực hiện. Anh đã tạo ra một hiện tượng, một huyền thoại mà mỗi khi nhắc đến tựa game gây khó chịu nhất thế giới, cái tên Flappy Bird chắc chắn sẽ có một chỗ trong danh sách đó. Cho những ai chưa biết, dù hơi dư thừa thì cái trò này là tập hợp của những sự khó chịu, ức chế và biết bao hy sinh của màn hình điện thoại để xây dựng lên thương hiệu này. Nhiệm vụ của bạn trong trò chơi là làm hết sức mình để con chim dở hơi bơi ngửa kia có thể đến đích một cách an toàn nhất. Chướng ngại vật đường bay thực sự không quá khó nhằn. Thế nhưng điều khó nhằn nhất chính là bản thân con chim này, nó không biết bay. Mi Game sống hơn mấy chục năm trên đời mà đây là lần đầu tiên tôi thấy một con chim không biết bay cơ đấy ạ. Bạn mà chỉ cần thả tay một xíu là nó sẽ cắm thẳng vào đầu xuống đất, hoặc lỡ mạnh tay một xíu thôi là nó sẽ lao đầu thẳng vô mấy cái ống cống rồi lăn ra chết. Xuyên suốt hành trình của Flappy Bird chính là cả một quá trình vận dụng toàn bộ những thứ mà game thủ có: sự chính xác, sự xử lý tình huống dứt khoát và cả một cái tâm thanh tịnh, vì chắc chắn là bạn sẽ cần đến chúng. Một chạm là chết, một mạng duy nhất và không có save. Chỉ cần một lần hớ tay là bao nhiêu công sức của bạn đổ sông đổ bể. Càng chơi lâu, bạn sẽ càng ức chế với con chim ngu học, không biết bay. Và cách trút giận tốt nhất chính là quăng đập bất cứ thứ gì đang cầm cho bỏ ghét. Không ngoa khi nói rằng chính tựa game này đã thúc đẩy ngành bán lẻ thiết bị di động tăng trưởng không ít. Khi người ta giận chim, ném điện thoại là chuyện thường ngày ở huyện. Nhưng trên tất cả, điều gây ức chế nhất mà khi người chơi nhận được sau khi chơi cái game của nợ này là bạn sẽ không bao giờ chiến thắng trò chơi này cả. Khi mà bạn cùng con chim mặt ngu đó đi hết 999 cái ống cống trên đời, bạn cứ nghĩ rằng đã về nước, đại công, cáo thành, có thể buông tay gác kiếm, thì không. Thằng cha Mario sẽ xuất hiện ở cuối con đường và quay một quả cầu lửa vô mặt bạn. Và thế là bạn chơi lại từ đầu. Và nếu đang tính chửi thề thì từ từ đã, vì cái này không phải là lỗi mà nó là tính năng. Theo tính năng của anh Nguyễn Hà Đông, anh nghĩ rằng chả ai có thể vượt qua trò chơi này, nên họ quyết định là khỏi ai thắng luôn. Còn vì sao là Mario thì là do anh chịu cảm hứng từ tựa game Mario huyền thoại nên để vậy à. Đáng tiếc, dù được yêu thích nên thế, nhưng chính sự ganh ghét đố kỵ của một số bộ phận người Việt Nam đã làm con game này chết yểu. Quá nhiều áp lực từ phía dư luận, cha đẻ Flappy Bird Nguyễn Hà Đông đã quyết định gỡ game xuống và không hề có ý định đem nó trở lại. Nhưng người ta sẽ nhớ đến Flappy Bird là một tựa game gây ức chế đến tột cùng như thế nào. Cái của nợ này thì không cần phải nói. Có 7.749 ông YouTuber đã thử cái trò này và đều dẫn đến một kết cục. Họ còn chả biết họ phải chơi cái game của nợ này vì lý do quái gì trong cuộc đời nữa. Thế nên bỏ nó vào danh sách này quả thật là không sai một chút nào. Phòng theo tựa game Mario truyền thống, Mario Kart sẽ đưa chúng ta đến với một hành trình cảm xúc vô cùng hấp dẫn. Mà chỉ cần chết tới lần thứ 10 hơn, sự háo hức sẽ bị thay thế bởi sự ức chế, để rồi toàn bộ hy vọng chiến thắng cái game này của bạn biến thành nỗi tuyệt vọng không hơn không kém. Nói về độ khó, Mario Kart chắc chắn không khó bằng Flappy Bird được ở trên. Thế nhưng độ mất dạy của nó thì không cần phải nhắc. Với việc sắp xếp hàng đống thứ bẫy trên đường mà bạn muốn biết thì chỉ có cách lao đầu vào chết mới biết được.
Khi chơi cái trò này, bạn chính thức dẹp luôn cái khái niệm an toàn, vì chả có cái chỗ nào trong game an toàn cả. Các cục gạch ẩn không biết ở đây chắn tầm nhảy, gạch trên đầu hay là dưới chân có thể rơi xuống bất cứ lúc nào, còn kẻ thù có thể ăn nấm để biến lớn lên. Nói chung là tứ bề thọ địch. Chơi thì chỉ có tăng xông máu thêm thôi, chứ chả bổ béo gì. Game chỉ đúng 4 màn chơi, nhưng tin mình đi, bạn chỉ cần khoảng vài chục đến vài trăm lần chết để ngộ ra cái chân lý của trò chơi này. Bất cứ một bước chân đều phải tính toán vô cùng cẩn thận, và đừng ham vài cái lợi trước mắt mà tự mình hại mình. Chơi Mario Kart rồi, bạn sẽ thấm thía câu nói của hiền nhân: không phải cứ có làm thì sẽ có ăn, mà phải làm cho đúng, cho chính xác và cẩn thận, nếu không chỉ có ăn đầu. Thấy lợi không ham, thấy bẩn không phụ. Vượt qua được tham, sân, si chính là đỉnh cao nhất của kẻ sống trên đời. Đó là điều mà Mi Game học được khi chơi Mario Kart. Nhưng nói thế cho sang mồm thôi, chứ đừng có ai đưa cái con game này ra trước mặt tôi, không là tôi đấm hết đấy nha. Nhìn cái mặt con mồn lèo này là nó ngứa hết cả ruột gan rồi, nói chi đến việc chơi lại con game ức chế này nữa. Nói về game ức chế mà không nói đến thanh niên bị dở hơi, bơi ngửa, thích ngồi lu, ôm búa với sở thích từ ngược đãi bản thân thì quá là thiếu sót. Chính ra so với hai cái tên kể trên, bạn sẽ đỡ khổ hơn nhiều, nhưng ức chế cũng nhiều hơn gấp mấy lần. Getting Over It không có màn chơi, cũng chả có tùy chỉnh độ khó dễ. Những gì bạn cần làm và phải làm chính là tìm cách leo lên đỉnh cao nhất của trò chơi này bằng chiếc búa của mình. Nghe đơn giản ha, nhưng cái phần hay nhất không phải nằm ở khúc trèo lên, mà ở khúc trèo hụt kìa. Không thể tưởng tượng được một thanh niên sức dài vai rộng, thân 10 thước cao lại có thể chui vào một cái lu sắt nhỏ xíu như vậy, xong rồi lại chỉ nhất quyết dùng cái búa và khả năng vô dụng của mình để trèo lên cao. Bộ thằng cha này không còn tí liêm sỉ gì nữa. Khá may mắn là cây búa này cũng được việc, với khả năng bám dính tốt, nên nó lại trở thành công cụ đắc lực của tên thanh niên này. Địa hình trong game đưa ra cũng vô cùng khó nhai. Khi cứ lên cao một chút thì nhiều hình dạng khác xuất hiện. Lúc đầu thì là đất đá, sau đó thì cả nhà cửa, tới cả những các công trình kiến trúc công cộng, rồi còn tới cả vũ trụ luôn. Và chúng ta sẽ lao lên tới vũ trụ chỉ bằng một cây búa thôi đấy ạ. Nó chính là công cụ và cũng là ưu điểm duy nhất của chúng ta trong Getting Over It. Bù lại thì đó lại chính là điểm yếu của cây búa. Vì quá phụ thuộc vào nó, cái tên dở hơi này đâu có thể dùng các bộ phận khác trên cơ thể như là chân để hỗ trợ việc trèo lên. Chỉ cần một lần vung búa sai vị trí thôi, bạn sẽ mất thăng bằng và rơi khỏi những chỗ bám ngay lập tức. Mất dạy nhất là thằng cha này thấy vậy nhưng chả hề có ý định là nhảy ra khỏi cái lu đó, mà dùng chân tay như một con người bình thường sẽ làm. Hắn quyết định sẽ để trọng lực quyết định cuộc đời của mình sẽ đi về đâu, kèm theo đó là sức chịu đựng của game thủ lớn đến mức nào. Cũng may là cây lu sắt đó là hàng chính hãng, nên té từ trên cao xuống cũng không hề sứt mẻ gì. Thế nhưng điều đó lại là điều trêu ngươi người chơi nhiều hơn. Thằng giặc bạn té xuống, bạn lăn ra, nghỉ thở hay là u đầu mẻ chán gì đó, chúng ta thấy hậu quả. Thế nhưng hắn cứ chơi ra đó, chả biểu lộ cảm xúc hay thể hiện bất cứ điều gì, cho thấy hắn ta vừa làm một cái gì đó cực kỳ ngu xuẩn. Điều đó như chọc vào máu điên của game thủ. Sau bao nhiêu công sức bỏ ra như công cốc, và chẳng muốn bắt đầu lại từ đầu với cái tên thanh niên không có tinh thần hợp tác này thêm một giây phút nào nữa. Nói thế thôi, chứ người ta vẫn cứ say mê Getting Over It hơn điếu đổ. Nhưng nhiều người vẫn nổi điên với thằng cha người lu này. Nếu anh em đã có ý định thay chuột, bàn phím hay đổi mới cái màn hình đang xài, Getting Over It là một sự lựa chọn tuyệt vời để bắt đầu đấy ạ. Cái trò này thì cũ chắc hơn chục năm rồi, nhưng mỗi lần chơi lại là mỗi lần ức chế. Thiệt vậy, thà từng chơi thì thôi, chứ chơi rồi thì bạn sẽ nảy sinh một tâm lý muốn hành hạ độc vật đấy ạ. Duck Hunt là một trò chơi trên hệ máy NES, là một hệ máy cổ lỗ sĩ lắm rồi, mà chắc giờ ít ai được chơi. Người chơi sẽ không dùng tay cầm bình thường, mà dùng một cây súng được thiết kế riêng cho trò chơi này. Nhiệm vụ của bạn rất đơn giản: bắn hết toàn bộ mấy con vịt trời xuất hiện trên màn hình. Nếu không để lọt quá phân nửa số vịt trời kia thì bạn sẽ qua màn và ghi điểm. Bắn hạ càng nhiều, càng ít tốn đạn thì càng nhiều điểm. Nhiều người sẽ nghĩ trò chơi này gây ức chế vì độ khó nhằn của đám chim trời khi chúng xuất hiện quá nhanh hay quá nhỏ để có thể bắn chúng. Tất cả đều không phải. Tựa game này quá dễ chơi, đến mức Mi Game còn nghĩ game này nó tạo ra cho mọi người giải trí vui vẻ và bán thêm mấy cây súng game họ thiết kế thôi.
Vậy thì cái ức chế của nó nằm ở đâu? Câu trả lời chính là một nhân vật phụ mà chúng ta không ngờ nhất, con chó. Ai từng có kinh nghiệm đi săn đều biết, các thợ săn thường dẫn theo một trợ thủ đắc lực cho chính mình là những chú chó. Giống loài tinh khôn, trung thành, đáng yêu này thường thực hiện những nhiệm vụ như là theo dấu con mồi, tìm đường và hỗ trợ việc săn cho dễ dàng. Đó là mô tả về con chó nào đó, chứ không phải là con chó của tôi trong cái game Duck Hunt. Cái con chó này không chỉ vô dụng, bất tài mà nó còn có thói quen cà khịa chủ nhân của nó. Đặc biệt là khả năng nhắm bắn của mình. Mình bắn chúng thì cậu chàng sẽ vô cùng ngoan ngoãn, chạy đi thu lượm những chú vịt trời vừa bị bắn hạ về. Chứ bạn thử bắn hụt thôi một cái xem, nó sẽ quay lại rồi cười thẳng vào mặt mình, một nụ cười không thể đẻo giả hơn. Con chó này tự dưng có triệu chứng thích ăn đòn rồi. Bắn hụt thì tôi có ngu không? Đương nhiên là có, nhưng hãy để tự bản thân tôi gặm nhấm cái nuối tiếc ngu nhục đó, chứ không cần một con chó tỏ thái độ với mình như thế kia. Bì khịa như thế thì ai mà không ức chế. Tâm lý anh em sẽ không vững, làm những phát bắn sau thiếu đi tính chính xác, và càng tạo dịp cho con chó kia cười dữ dội hơn. Thế luôn, chứ cái game này bắn hụt vịt không tức bằng bị chó cười vào mặt. Nên dù chả có nói một câu, một chữ nào, thì đây vẫn là một trong những nhân vật đáng ghét nhất trong làng game thế giới. Tức một cái là chúng ta chả thể bắn trúng nó một phát nào, vì game không cho phép. Nên con chó này càng lúc càng vênh mặt nó lên. Kể từ ngày chơi Duck Hunt, tôi đã có một phức cảm mãnh liệt rằng là phải bắn vô mồm con chó này cho nó bớt trò cười đẻo đi. Và như không phải chỉ mình mi game cảm thấy thế. Sau bao nhiêu năm chịu đựng, cuối cùng đã có một game thủ đã tạo ra một bản mode để anh em có thể thoải mái xạ đạn vào con chó gây ức chế này, cho thỏa lòng bao nhiêu uất ức bấy năm dồn nén. Cái tên cuối cùng mi game muốn nhắc đến trong video này chính là Battletoads, một tựa game mà tin mi game đi, bạn sẽ không bao giờ diễn tả nổi độ ức chế của cái trò chơi này. Battletoads được phát hành vào năm 1991, tức là gần 30 năm về trước, nhưng nó vẫn luôn được xem là tựa game gây khó chịu, ức chế hàng đầu. Battletoads được nhắc đến tên trong các danh sách các tựa game gây ức chế nhất mọi thời đại, và đến tận ngày nay, vị trí của nó vẫn không hề bị ảnh hưởng. Battletoads sở hữu gameplay cũng bình thường, không có cái gì gọi là quá khó khăn so với các game beat 'em khác. Bạn điều khiển mấy chú ếch đánh nhau với kẻ thù, vượt mà đánh chùm vô cùng bình thường. Ếch nhà ta cũng không quá yếu đuối, vẫn có thanh máu rõ ràng và phải qua một cơ sớ đòn thì mới bị hạ gục. Các con chùm không phải là quá bá đạo hay không thể bị vượt qua. Thế nhưng game vẫn gây ức chế với đại đa số người chơi. Vấn đề chính của Battletoads chính là người chơi chẳng biết khi nào nó kết thúc. Game quá tiết kiệm khi họ chả hiện bất cứ cái vẹo gì để hướng dẫn người chơi cả. Thanh máu của địch? Không. Mục tiêu cần phải phá hủy? Không. Mất dạy nhất là khi bạn gặp phải một kẻ thù chuyên chơi trò du kích đáp bom, và cách hạ hắn là lấy độc trị độc, quăng bom ngược trở lại, thì game cũng chẳng hướng dẫn là quăng bom kiểu gì thì mới trúng kẻ địch. Những gì mà game thủ có thể làm là quăng đại vào không khí, cầu may rằng quả bom này sẽ bay đến chỗ cần đến khoảng chừng 5-6 lần gì đó mới thoát nạn. Người ta hay nói chờ đợi không đáng sợ, cái đáng sợ nhất chính là chả biết mình phải chờ đợi đến khi nào. Cái này áp dụng cho Battletoads cũng y chang như thế luôn. Do mọi thứ được giấu hết đi nên bạn sẽ vô cùng ức chế khi không biết phải chiến đấu đến khi nào mới có thể hoàn thành. Đặc biệt là ở những pha đấu chùm, khi mỗi trận đấu đều là một cuộc tra tấn tinh thần, vì bạn sẽ không biết chùm đã yếu đi. Bạn gần như bị cuốn vào một cuộc chiến không cần sức, khi mà lâu la thì cứ xuất hiện liên tục như là kiến, còn đánh bao nhiêu đòn thì chùm vẫn cứ trơ ra đó, không hề suy chuyển. Và để kết thúc cho sự ức chế của game thủ lên tới đỉnh điểm, game quyết định là dẹp luôn cái chế độ hồi sinh tại chỗ. Nghĩa là đấm chùm gần chết và bạn chết trước thì coi như là chơi lại từ đầu. Cái này được gọi là đỉnh điểm của sự tổn thương rồi. Trời xanh không thấu nỗi đau. Rất nhiều game thủ phải mất tầm chục mạng hay là mấy chục mạng chỉ để hoàn thành một màn chơi bình thường của Battletoads. Nó khó nuốt và ức chế tới mức mi game tôi còn không phân biệt nổi đâu là màn bình thường, đâu là màn đánh chùm luôn, vì màn chơi nào cũng khó nhằn như nhau. Nghe mô tả ở trên, chắc nhiều người nghĩ ở cái game này kể hao cái Dark Souls ấy nhỉ. Thực tế thì cái của nợ này ra mắt còn trước cả Dark Souls chục năm có lẽ cơ. Tại vì cái độ khó của nó được che giấu khéo léo, chứ không thẳng ruột ngựa như là Dark Souls thôi. Và tính ra thì game này chơi cũng hay,
Nên dù ức chế thì ức chế, chơi thì vẫn cứ chơi. Tính ra là làm tới đây là hết, nhưng như vậy thì nó không đã cái nư của tôi lắm. Vậy nên tôi bonus thêm cho mấy ông một trò mà đã nhiều người nhắc đến con game này trên kênh rồi. Jump King. Thực kế Jump King đã ra mắt từ năm 2019 rồi. Lúc đó nó như một cơn sốt đối với game thủ vì độ ức chế tột đỉnh mà nó đem lại. Chả hiểu sao dạo gần đây anh em lại bắt đầu yêu thích nó nhỉ? Không lẽ mọi người lại bắt đầu thích bị ngược? Về cơ bản, gameplay của Jump King có thể xem là hao hao với Getting Over It. Khi những game thủ cần làm là đưa vị vua anh minh của chúng ta lên tới đỉnh cao nhất của tòa tháp để có thể cứu được công chúa, hay là hoàng hậu, hay là người con gái mà anh ta yêu. Mỗi cái thì thằng cha vua này có đôi chút lười biếng trong rất nhiều cách để cứu công chúa một cách truyền thống như là đi bộ hoặc là leo dây lên, thì thằng cha này lại dùng cái cách không giống ai, nhảy. Thì thôi, làm vua thì làm gì cũng được, nhưng tại sao chỉ dùng chân mà nhất quyết không dùng tay vậy à? Hậu quả là mỗi khi game thủ nhảy hụt, nhảy sai hay là nhảy lấu đà thì đức vua chúng ta rớt xuống đất như lên chiếc lá cuối cùng vậy. Giống y như là thằng cha trong lu của Getting Over It. Cái độ ức chế thì chắc mi game không cần phải nhắc thêm, cay đéo thể chịu được. Được cái, tuy hình ảnh đơn giản nhưng lại rất đẹp và âm thanh cũng rất là ok, nên anh em cũng cảm thấy an ủi phần nào khi chơi. Ý tôi là nhìn một cái khung cảnh lặp đi lặp lại cả chục lần mà xấu quá thì ai mà xem đâu đúng ạ. Ước gì nó bớt chọc máu điên của game thủ thì tốt biết mấy. Mày yên tâm đi, cay không chỉ có mỗi ông đâu. Kể cả tuyển thủ chuyên nghiệp như Faker hay streamer triệu view như đội Missy cũng có nổi máu điên với cái trò này cơ mà. Nên là anh em có nóng thì cũng bình thường hết. Và đó là danh sách những con game với ức chế bậc nhất của mi game, nghĩ là mấy bạn nên biết. Thực tế thì vẫn có những con game dễ đập đồ đạc khác như là dòng Dark Souls này, Cuphead này, nhưng đa phần chúng gây ức chế vì độ khó của mình. Còn những cái tên ở trên thì gây ức chế ở một cấp độ khác hẳn. Còn mấy ông, con game nào mà mấy ông thấy ức chế nhất khi chơi? Comment dưới đây cho tụi mình biết nha. Và nếu ông nào muốn chúng tôi làm về tựa game nào, hay muốn một ngày đẹp trời comment của mình được lên TV của Mi Game thì nhanh tay comment cho tụi vừa biết nha. Có khi bạn lại nổi tiếng như thanh niên bữa trước thì sao? Và hãy nhớ like, share cũng như subscribe cho kênh Mi Game nha. Sau đây tôi sẽ đọc 5 comment xàm nhất của anh em trên kênh. Gương kia ngựa trên tường, thế gian ai đẹp bằng anh Mi Game. Vâng ạ, làm thơ thì phải có vần, nếu mà không có thì thơ hơi ngang, em nhớ nha. Anh Mi Game rất đẹp trai, nhưng em không biết anh là ai. Cảm ơn em, gì chứ ai khen anh đẹp trai là anh thích rồi. Yêu Vân nhất trên đời, anh cũng chúc Vân sẽ yêu em nhất trên đời luôn. Em là cây xăng, vì thấy em là anh đổ, nhưng em có biết rằng anh chẳng bao giờ đổ mãi một cây xăng. Mai mốt, xăng nó tăng giá, lại chả có tiền mà đổ xăng ấy nha. Trứng rán cần mỡ, bắp cần bơ, yêu không cần cớ, đòi tiền cơ. Con Mi kia, trả tiền cho tao, nợ từ hồi mẫu giáo mà chưa trả. Làm người ai lại làm thế Mi ơi, trả tiền cho bạn ấy đi, không bạn ấy khóc đấy ạ. Anh em nào muốn lên TV thì cứ tích cực comment nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.